Ở Norwich, Alaska, có một đại gia đình đang sinh sống. Họ sống bằng nghề săn bắt và đánh cá qua nhiều thế hệ. Thỏ rừng hay gà gô chỉ là món khai vị, món chính trong mùa đông là thịt tuần lộc. Nếu may mắn, họ còn săn được cả gấu nâu, cá hồi và hải cẩu thì ăn quanh năm. Rau dại và dâu rừng thì nhiều không xuể. Người bản địa Alaska khi đi săn, chỉ mang súng thôi cũng phải vài cây. Còn về con mồi thì có gì săn nấy, từ hải cẩu cho đến nai sừng tấm và tuần lộc. Nhưng chưa kịp thấy con nào thì chiếc thuyền đã gặp trục trặc. Máy nổ bị tắt, mất hết động lực đẩy, họ mắc kẹt giữa sông. Có thể do máy quá nóng, hoặc là xăng bị lẫn nước. Chip tháo bộ lọc nhiên liệu ra kiểm tra và lắp lại. Có vẻ sự cố đã được khắc phục, nhưng sẽ chạy được bao lâu thì không ai biết. Chỉ có thời gian mới có câu trả lời. Họ tiếp tục hành trình. Chip và Agnes phát hiện một con nai đang băng qua sông. Nhưng đó lại là nai cái, không có gạc. Nai cái không phải mục tiêu của họ, chỉ có những con đực trưởng thành mới là thứ họ cần. Họ chỉ có thể đứng nhìn con nai cái lên bờ, rồi khuất dần vào lùm cây. Con nai như biết họ không săn nó còn quay đầu nhìn lại. Sau đó mới thong thả rời đi, để luôn sẵn sàng phản ứng. Agnes bắt đầu lắp đạn vào khẩu Mosin Nagant của mình. Vùng đầm lầy này có rất nhiều nguồn thức ăn, nhưng cũng đầy rẫy nguy hiểm, và họ cần luôn cảnh giác để không bỏ lỡ bất kỳ cơ hội nào. Bởi vì mỗi viên đạn đều có thể quyết định sự sống còn trong hành trình này. Khu đầm lầy rối rắm này chính là thiên đường của nai sừng tấm. Họ tiếp tục tiến sâu vào rừng, đột nhiên một con nai lại xuất hiện trước mắt Agnes. Nhìn kỹ mới thấy vẫn chỉ là một con cái không sừng. Hôm nay họ đã thấy tới 4-5 con nai cái, nhưng một con đực để săn thì vẫn chưa thấy đâu. Chip đành đưa thuyền tấp vào một con dốc nhỏ, lên cao có thể quan sát dễ dàng hơn. Nếu họ có giấy phép săn nai cái, chỉ cần ra ngoài nửa tiếng là có thể hạ được một con. Còn bây giờ đã chạy suốt cả ngày mà vẫn chưa thấy gì. Trong tình huống như vậy, về nhà là lựa chọn tốt nhất. Sáng hôm sau trời lất phất mưa. Thời tiết kiểu này không phù hợp để đi săn. Chip và Agnes quyết định tới bến tàu. Họ đã đặt mua một lô gỗ cũ, giờ đang chất đống tại đây. Việc hôm nay là chở hết đống gỗ này về nhà, chuẩn bị xây một xưởng làm việc mới. Nhưng trước hết, họ phải dọn dẹp nhà để có chỗ chứa. Đống sắt vụn đang được xử lý, thực chất là xác xe trượt tuyết hỏng. Đây là bãi phụ tùng di động của nhà Hellstone. Cần phụ tùng gì thì cứ ra đây tìm. Từ số khung xe nằm rải rác có thể đoán, ít nhất phải có cả chục chiếc xe nằm đây. Sau một hồi lục tung cuối cùng cũng dọn xong. Carol lái chiếc xe 4 bánh, chở mọi người đến bến tàu. Thời gian trôi qua, trong 7 đứa con của Chip và Agnes, đã có 4 người trưởng thành và ra ở riêng. Giờ chỉ còn Mary đứa thứ 3, Carol thứ 4, và đứa thứ 5 Kutta là ở cùng bố mẹ. Hôm nay Kutta không có ở nhà, thế là việc nặng lại đổ lên vai Mary và Carol. Chuyến đầu tiên đã xong, họ chỉ chở được vài cột gỗ để dựng móng. Chip ở nhà phân loại và sắp xếp gỗ, đồng thời ghi chép lại việc bốc vác và vận chuyển còn lại đều do Agnes và hai cô con gái phụ trách. Mary năm nay 17 tuổi, Carol vừa tròn 15. Hầu hết mọi việc lớn nhỏ trong nhà, họ đều có thể đảm đương được. Sau hàng chục lượt quay đi quay lại, đống gỗ cũng đã được chở hết về sân. Chỉ cần chọn một ngày đẹp trời là có thể khởi công xây dựng. Cũng có thể đem bán, hoặc đổi lấy xăng và đạn với hàng xóm. Những thứ thiết yếu để sinh tồn. Dù hôm nay đi bẫy thú, nhưng Agnes vẫn mang theo súng, cùng Chip lái xe trượt tuyết đi qua vùng băng tuyết. Mục tiêu là một hồ nước cách nhà khoảng 4 km. Con mồi hôm nay là trồn sói và cáo. Chỉ hai loài này mới đủ liều để lảng vảng gần con người. Đến nơi họ bắt đầu tìm vị trí đặt bẫy. Một bụi cây thấp bên hồ chính là nơi lý tưởng để gài bẫy săn thú. Bởi vì ngay bên cạnh còn có dấu chân cáo đi lại trên tuyết. Chip lấy một miếng da nai lớn, làm mồi nhử, sau đó buộc lên bụi cây sao cho dễ nhìn thấy nhất. Cái bẫy được giấu dưới lớp tuyết phía dưới. Để tăng khả năng thành công, Chip đặt 2 chiếc bẫy chân cùng một chỗ. Hai người tiếp tục di chuyển đến bờ sông gần đó. Ở nơi này, lớp tuyết dày cũng có nhiều dấu chân thú đi qua, chứng tỏ nơi đây là một đường mòn quen thuộc của chúng, có thể là gà gô, cũng có thể là cáo. Dù là gì đi nữa, nơi này cũng đáng để đặt hơn một cái bẫy. Ở gần mép sông, họ dùng thịt cá rô làm mồi nhử, vừa hợp khẩu vị, lại đúng với nguồn thức ăn tự nhiên nơi đây. Mãi đến khi mặt trời khuất núi, hai người họ mới đặt xong tất cả bẫy. Còn việc có bắt được gì không, tất cả đều phải trông vào vận may. Sáng hôm sau, trời âm u, gió lạnh cắt ra, nhưng Chip và Agnes vẫn tiếp tục kiểm tra bẫy. Điểm đầu tiên là cái bẫy bên bờ sông, mồi đã biến mất, nhưng chẳng có con thú nào bị bắt. Dựa vào dấu chân trên tuyết, nhiều khả năng là bị lũ quạ trộm mất. Thông thường, cành liễu phía trên bẫy sẽ ngăn chim chóc tiếp cận từ trên cao. Nhưng hôm qua gió mạnh thổi tung hết, khiến đám quạ có cơ hội lén lút ra tay. Hai người chỉ còn cách dùng cành cây ngụy trang lại bẫy lần nữa. Ngoài việc kiểm tra bẫy cũ, Chip và Agnes cũng tranh thủ đặt thêm vài cái mới. Lần này họ dùng bộ xương sói làm mồi, quăng nguyên đống xương ra giữa tuyết. Cái bẫy này là loại kẹp lớn, tên gọi là con bia. Nghe nói loại bẫy này khi sập xuống sẽ tạo ra lực ép lên đến 70 kg, chuyên dùng để bẫy các loài lớn như sói hay linh cẩu. Họ dựng một lối đi nhỏ bằng cành cây, tạo thành con đường dẫn dụ con mồi. Bẫy được đặt ngay lối vào đường hầm đó. Nếu có kẻ nào dám bén mảng đến ăn vụng, thì chắc chắn chỉ có đường bỏ mạng. Dù nơi này là vùng đất ngập nước không có rừng cây,
nhưng dọc bờ sông vẫn chất đầy gỗ mục, đây là những thân cây bị cuốn xuống từ thượng nguồn mỗi mùa lũ. Phải hợp sức mấy người mới khiêng nổi khúc gỗ này lên thuyền nhỏ, sau đó trở lại con mương lúc nãy. Xây cầu ở đây không cần đẹp, cũng chẳng cần sang trọng, chỉ cần đi qua được là đủ. Đặt khúc gỗ ngang giữa hai bờ. Thế là xong một cây cầu, để tránh nước lũ cuốn trôi khi thủy triều dâng. Họ còn đóng cọc hai bên để cố định lại. Giờ mỗi lần qua lại nơi này, không cần phải đi vòng nữa. Chiếc cầu mới xây buổi sáng, chiều đến, Agnes và mấy cô con gái đã dùng ngay. Hôm nay họ lại tiếp tục đi hái rau dại. Giờ chính là mùa rau non ngon nhất, phải tranh thủ tích trữ thật nhiều. Ở Kiwalik, gần như có thể tìm được thức ăn cho cả năm. Đó cũng là lý do nhà Hellstone chọn cuộc sống du mục ở nơi đây. Chip cầm một dụng cụ khoan quay tay, bắt đầu khoan vào tấm ván gỗ. Khi khoan đủ sâu, anh dùng dao gọt để đục rãnh bên trong. Hôm nay anh định làm một con thoi, dùng để đan lưới đánh cá. Từ khi chuyển đến Alaska, Chip đã học được rất nhiều kỹ nghệ từ bạn bè và gia đình của Agnes. Làm con thoi này chỉ là một trong số đó. Ở phía bên kia, Agnes và Carol đang tháo dỡ lưới cá cũ. Chiếc lưới này đã được dùng suốt 17 năm. Số cá hồi bắt được bằng lưới nhiều không đếm xuể. Mấy năm trước, hư chỗ nào thì vá chỗ đó, nhưng năm nay thì thủng tứ tung, không còn đáng để sửa nữa. Dù lưới đã rách, không thể dùng, nhưng phao và dây thừng trên lưới cũ vẫn có thể tái sử dụng cho lưới mới. Cá hồi ở vùng này sắp sửa bắt đầu mùa di cư sinh sản, nên phải chuẩn bị đầy đủ trước khi cá kéo đến. Khi hai người tháo xong lưới cũ, công đoạn làm khung dệt lưới của Chip cũng gần hoàn tất. Anh dùng giấy nhám để hoàn thiện bề mặt lần cuối. Khung dệt phải thật mịn mới có thể luồn lách qua các mắt lưới mà không bị mắc. Ngoài ra anh còn làm thêm một cây thước đo khoảng cách. Chắc hẳn nhiều người thắc mắc, khi đan lưới, làm sao để các mắt lưới có kích thước đều nhau? Bí quyết chính là dùng khung dệt để đo. Lần này Agnes chỉ thay lưới cũ, không dệt mới hoàn toàn, nên tốc độ nhanh hơn rất nhiều. Công việc dệt lưới không phải năm nào cũng có, nên mỗi khi có dịp, anh lại giao việc này cho mấy cô gái. Đúng lúc đó Carol đi ngang qua. Agnes liền bảo cô đánh dấu những chỗ cần buộc nút, việc đó giúp đẩy nhanh tốc độ lên hẳn. Có người phụ thì tốc độ tăng gấp đôi. Sau một ngày làm việc, tấm lưới rách nát được thay ra đổi thịt hoàn toàn. Carol cũng học được kha khá kỹ năng đan lưới, nhưng chỉ có lưới thôi thì chưa đủ. Sáng hôm sau, Chip và Agnes đến thị trấn ven biển Kotzebue. Họ mua thêm một chiếc thuyền nhỏ và một chiếc thuyền kayak. Bầu trời u ám báo hiệu cơn mưa lớn đang tới gần. Họ phải tranh thủ thời gian trước khi bão ập tới, vội vã quay về ngôi làng cách đó 88 km. Để tiết kiệm nhiên liệu cho chuyến đi sắp tới, Chip quyết định chất luôn hai chiếc thuyền lên, thuyền lớn để trở về cùng lúc. Chiếc thuyền mới chỉ có động cơ khoảng 10 mã lực, gặp thời tiết xấu là không thể vận hành nổi. Khi mọi thứ sẵn sàng, hành trình trở về bắt đầu. Cả hai chỉ mong nhanh chóng quay lại Kivalina. Nếu trời tối, họ sẽ không tìm được đường thủy quay về. Nhưng mọi chuyện không như ý muốn, chưa đến được cửa sông thì đã gặp thủy triều rút. Động cơ thuyền chạm đáy, mắc cạn trên bãi bùn. Bãi này kéo dài từ lòng sông ra. Thật ra, nơi này chỉ cách cửa sông vài cây số thôi, rất gần. Agnes thử dùng mái chèo đo độ sâu nước, cũng chưa đến 1 mét, và nước còn tiếp tục rút nữa. Giờ chẳng còn cách nào khác, họ đành ngủ lại trên thuyền một đêm. Đây là màn đêm đầu tiên kể từ đầu mùa hè. Dù mặt trời vẫn còn le lói nơi chân trời, nhưng thời gian có ánh sáng sẽ ngắn dần lại, cho đến khi chìm hẳn vào bóng tối. Sáng hôm sau, khi trời sáng rõ trở lại, Chip và Agnes cũng tỉnh dậy từ chiếc thuyền chao đảo. Thủy triều đã lên lại, họ có thể tiếp tục hành trình rồi. Thực tế là chỗ mắc cạn chỉ cách cửa sông khoảng 500 mét mà thôi. Ban đêm vẫn có thể lờ mờ thấy lối vào ở phía xa, nhưng khi thuyền mắc cạn thì cũng bó tay chịu chết. Vào được cửa sông là về đến Kivalina. Họ đã về tới. Trên sông, hải cẩu bơi lượn khắp nơi. Trên trời thì vịt trời, ngỗng trời bay dợp cánh. Nào là nai sừng tấm, bò xạ hương, sư tử biển đều có đủ. Một ngày mới lại bắt đầu. Chip và Agnes đang pha cà phê trong lều, thì Dinh chạy vào báo, cô bé trông thấy một con hải cẩu đang tắm nắng. Với người bản địa, đó là tài nguyên vô giá. Dầu hải cẩu và da hải cẩu rất quan trọng trong mùa đông. Gặp cơ hội hiếm như này thì không thể bỏ lỡ. Agnes và Dinh mỗi người cầm một cây gậy lửa, lặng lẽ tiếp cận con mồi. Còn Chip thì chỉ có thể đứng nhìn bất lực. Luật bảo vệ động vật biển liên bang quy định, chỉ người bản địa Alaska sống ven biển mới được săn hải cẩu, cá voi hay hải tượng. Giờ con mồi đã ở ngay trước mặt, Agnes liền giơ súng lên và bóp cò. Nhưng con hải cẩu lập tức lặn xuống nước. Phát súng vừa rồi rõ ràng trượt mục tiêu, nếu trúng thì đã thấy nó sẽ chết hoặc nổi lên rồi. Cả nhóm tiếp tục chờ đợi bên bờ suốt hơn chục phút. Cuối cùng, con hải cẩu mới thò đầu ra từ xa nhìn họ. Agnes lập tức chạy nhanh về phía nó, nhưng khi tới nơi thì con mồi đã biến mất. Hải cẩu là loài, cứ một lúc lại phải ngoi lên mặt nước để thở. Dinh đã lên thuyền đợi sẵn ngoài kia. Đột nhiên, Agnes lại phát hiện mục tiêu. Lần này bóp cò xong, cô ấy chắc chắn mình đã bắn trúng, bởi máu bắn tung tóe ngay sau đó. Nhưng Dinh cầm cây lao, mãi vẫn không thấy con mồi nổi lên. Sợ rằng sẽ để mất nó, Agnes và Dinh liền chạy về hạ lưu, giăng một chiếc lưới chắn ngang dòng. Thông thường, nước sẽ cuốn xác hải cẩu vào bãi cát, và chiếc lưới sẽ giúp họ giữ lại con mồi. Cả ba người ngồi rình bên bờ sông, mắt không rời mặt nước. Mấy tiếng trôi qua,
vẫn không thấy nó nổi lên. Họ đành dồn hết hy vọng vào chiếc lưới chắn đã giăng sẵn phía dưới. Vừa tới nơi, họ lập tức phát hiện có vật nặng trong lưới. Lại gần xem thì đúng là con hải cẩu họ đã bắn trúng. Chiến lợi phẩm về tay, cả một ngày chờ đợi không hề uổng phí. Theo truyền thống, họ cho nó uống ngụm nước cuối cùng trước khi tiễn đi. Cầu mong vận may sẽ tiếp tục đến trong tương lai. Nhìn cái bụng tròn vo kia mà xem, lượng mỡ chắc chắn không ít đâu, chưa kể tấm da hải cẩu quý giá vô cùng, không biết đắt gấp bao nhiêu lần da bò. Giờ thì phải kéo nó về trại để xử lý ngay. Agnes và cô con gái cùng nhau kéo xác về trại, dù mất vài tiếng nhưng cuối cùng cũng đạt được kết quả như mong đợi. Họ nhanh chóng bắt tay vào xử lý con hải cẩu. Chip dù không được săn hay xẻ thịt, nhưng anh có thể dựng giá phơi thịt. Da hải cẩu sau khi lột xong phải cạo sạch lớp mỡ. Nếu không làm sạch thì lúc phơi khô sẽ không thể xử lý tiếp được. Ai làm việc nấy, chia nhau công việc rõ ràng. Agnes thì chia thịt hải cẩu, Dinh thì cạo sạch mỡ dính trên da, còn Chip thì dựng giá phơi thịt. Trời mùa thu mát mẻ, ít muỗi, thời tiết cực kỳ lý tưởng để làm khô thịt. Nhưng vẫn phải đề phòng, đừng để lũ quạ phát hiện, chúng mà kéo đến vài con, là chừng này thịt không đủ cho chúng ăn. Chỉ cần một ngày thôi, thịt sẽ săn lại, khô đều, lúc đó có thể trữ được rồi. Dầu hải cẩu sẽ dùng để chế biến các món ăn cùng rau củ họ tự tay hái về. Thịt khô sẽ được ăn kèm với việt quất và các loại quả dại ngọt ngào, chỉ tưởng tượng thôi cũng đủ khiến người ta thèm nhỏ dãi. Vài ngày sau, những thành viên khác trong nhà Hellstone cũng đã tới Chickerlun. Cậu nhóc này là Warwick, con trai của đứa con thứ hai, Eddie. Không thể phủ nhận, nó lớn nhanh thật đấy. Chip chuẩn bị chèo thuyền đi săn vịt trời và ngỗng hoang. Còn Agnes dẫn hai cô con gái cùng cậu nhóc đi hái việt quất trong rừng. Lần đầu tiên cậu bé được ra ngoài thiên nhiên hoang dã. Vừa đặt chân đến nơi, cậu đã tròn mắt vì ngạc nhiên. Trước một rừng việt quất chín mọng, loại việt quất này thật ra là quả của một loài rêu địa phương. Nếu không để ý kỹ thì sẽ chẳng nhận ra đâu. Cách người bản địa nuôi con, phải gọi là thả rông chính hiệu. Cả đống đất cát tha hồ mà chơi, mệt thì lăn ra bãi cỏ. Theo lời kể của hai con gái lớn, họ nói rằng từ khi có ký ức, họ đã lớn lên như vậy rồi. Giờ thế hệ sau vẫn theo cách đó. Cha mẹ chặt củi, tụi nhỏ cầm dao nạo vỏ. Cha mẹ xử lý cá hồi, tụi nhỏ đứng sau học lỏm từng chút. Chẳng mấy chốc, họ đã thu hoạch được cả rổ đầy ắp. Agnes dùng gió tự nhiên để thổi bay hết lá cây và bụi bẩn. Nhờ thế mà quả sạch sẽ, không cần rửa lại nhiều. Chỉ trong vài giờ ngắn ngủi, họ thu được hẳn 15 kg. Một rổ đầy ắp, đủ để cả nhà dùng suốt mùa đông dài lạnh giá. Từng trái căng mọng, ngọt lịm, nhìn thôi đã thấy ngon rồi. Còn bên kia, Chip đang cầm súng chờ thời. Đúng lúc đó, một đàn vịt trời bay ngang. Một đàn vịt trời và ngỗng hoang chuẩn bị đáp xuống. Thấy bầy vịt đã đáp xuống, anh lập tức bò sát để tiếp cận mục tiêu. Sau khi bóp cò, cả đàn hoảng loạn bay vọt lên trời. Dùng đạn 2.2 thì chúng được con nào cũng là kỳ tích. Chip chỉ bắn một phát, rồi thôi không bắn nữa. Lúc đến gần kiểm tra thì ngạc nhiên phát hiện, quả nhiên trúng một con vịt trời. Vừa kéo cổ nó duỗi ra thì cổ rụng luôn, đúng là trúng ngay cổ thật rồi. Nhưng một con thế này thì ăn không đủ dính răng. Anh quyết định tiếp tục săn thêm vài con. Lần này, anh đổi sang khẩu shotgun hạng nặng. Ngay khi vịt vừa cất cánh, anh lập tức bóp cò. Phải nói là đi săn chim thì vẫn phải dùng đại bác mới hiệu quả. Anh tiến lại kiểm tra chiến lợi phẩm thứ hai. Hai con vịt này đều không to lắm. Làm lông, làm thịt xong thì chẳng còn bao nhiêu. Chip vẫn muốn bắn được một con ngỗng to. Chỉ cần một con là đủ cả nhà ăn no bữa tối. Đúng lúc đó, đằng xa lại có một đàn nữa bay thẳng về phía anh. Chip quyết tâm lấy vải màn lao đít, chơi lớn luôn. Nhất định phải cho mọi người thấy tay nghề. Khi đàn chim vừa lướt qua, anh nổ liền hai phát. Một con trúng đạn rơi thẳng xuống vũng nước bên cạnh, nhưng vẫn là vịt trời. Tuy nhiên, ba con cũng đủ cho cả nhà. Chip xách chiến lợi phẩm chuẩn bị trở về. Ai ngờ vừa quay đầu, lại có thêm một đàn nữa bay ngang. Anh lập tức quăng vịt xuống đất, bắn thêm hai phát, lại thêm hai con trúng đạn. Tổng cộng giờ đã có 5 con trong tay. Chừng này là quá đủ cho một bữa đại tiệc rồi. Đã đến lúc về nhà và thưởng thức chiến lợi phẩm thôi. Người bản địa Alaska muốn ăn thịt thì chẳng cần phải mua, chỉ cần bóp cò là có ngay thịt nai, hoặc ra hồ băng câu cá để đổi vị. Khi tuyết bắt đầu tan, vào mùa xuân tới, thì các loài như ngỗng trời hay cá hồi đều trở thành thực phẩm của họ. Với quyền lợi của thổ dân, họ còn được săn hải cẩu để đổi vị và nhặt những món quý ngoài bãi biển mà người khác không dám. Chỉ cần sơ chế một chút là đã trở thành một món đồ nghệ thuật giá trị. Họ xé vài sợi gân động vật đã phơi khô, rồi dùng sức vò mạnh cho đến khi tơi ra thành từng sợi. Đây là loại chỉ mà người bản địa dùng để may áo lông thú. Nó sẽ nở ra khi gặp nước và co lại khi khô. Có thể nói đây là loại chỉ tuyệt vời nhất để may áo lông thú. Năm nay gia đình Hellstone có thêm 2 thành viên mới. Một là con trai của người con cả, Tin. Một là con gái của Mary, người con thứ ba. Theo truyền thống của người bản địa, họ sẽ dùng da thú để may quần áo cho trẻ sơ sinh. Số lông màu đen mà Tin mang về là da gấu đen. 2 tấm da này vừa đủ để may 2 bộ quần bé. Họ sẽ đo kích cỡ theo từng đứa trẻ, rồi dùng bút chì vẽ mẫu ra, sau đó mới bắt đầu công đoạn may. Vì chiều dài của chỉ khâu có giới hạn và da thú thì khá đặc biệt, nên toàn bộ quá trình phải may thủ công. Cứ may một đoạn lại phải xỏ kim thay chỉ. Đừng tưởng đồ cho em bé thì nhỏ, nhưng may lại rất mất công. 3 người phải mất cả ngày, thậm chí vài ngày mới có thể hoàn thành.
làm đến đâu là phải thử đồ đến đó, thử vừa thì giữ lại, không thì chỉnh. Chỉ có áo lông vừa vặn tuyệt đối mới đảm bảo được độ ấm. Công việc này Agnes đã dạy các con gái từ nhỏ, rồi họ sẽ truyền lại tiếp cho đời con cháu sau này, vì trong cái ăn cái mặc luôn là thứ đầu tiên, nhất là ở nơi lạnh lẽo như vùng Bắc Cực này. Khi Agnes và hai cô con gái đang bận rộn may vá, thì Chip và ba chàng rể cũng không hề rảnh rỗi. Họ định dùng gỗ để đóng giường ngủ cho em bé, vì đất ở Bắc Cực là đất đóng băng, sàn nhà lạnh, không đứa bé nào chịu nổi cái lạnh ấy. Cách làm giường khá đơn giản, chỉ là một khung gỗ hình chữ nhật, cắt mộng, lắp ráp lại là xong. Có hai bé thì phải làm hai cái khung. Làm xong rồi họ phủ một lớp vải bố lên trên, rồi dùng đinh bấm cố định quanh viền. Mỗi góc sẽ gắn thêm một cái móc treo. Đợi làm xong cái võng em bé thì trong nhà cũng vừa may xong áo khoác lông thú. Thử đồ xong, ai cũng hài lòng. Lúc này Chip cũng mang luôn cái võng vào trong nhà, dùng dây thừng xuyên qua các móc trên trần, rồi nối vào 4 góc của cái võng. Vậy là mặc áo lông ngủ trên võng thì chẳng lo lạnh. Nhà Hellstone có 5 cô con gái, giờ thì 3 đứa con gái lớn đã lấy chồng, chỉ còn cô Tư với cô út vẫn độc thân. Ai muốn làm rể thì tranh thủ còn kịp nhé. Màn đêm đang tới gần. Ở vùng vòng Bắc Cực này, ban ngày không quá 3 tiếng, gia đình Hellstone thường không đi săn xa. Họ sẽ tìm kiếm protein từ các con sông gần nhà. Chip dùng dao nhỏ cắt cá hồi thành từng lát dày, rồi móc lên lưỡi câu, thả vào hố băng. Chúng là mồi nhử để câu cá tuyết nước ngọt. Trong cực đêm, mặt trời không vượt qua đỉnh núi. Người bản địa đã quen với bóng tối mùa đông. Đặt xong bộ cần đầu tiên, Chip tiếp tục khoan lỗ. Chỗ họ đứng là giao điểm giữa hồ và dòng sông. Rất nhiều loài cá sẽ di chuyển qua đây, có thể nói là điểm câu tốt nhất vùng. Trong vòng 1 tiếng, họ đã chuẩn bị được 8 hố câu, hy vọng khi trở lại sẽ có chiến lợi phẩm. Vài tiếng sau, Chip và Agnes quay lại chỗ này. Nhiệt độ âm 10 độ C, băng đã đóng thêm vài phân nữa. Muốn kiểm tra phải dùng đục phá băng ra. Mùa này hoàn toàn không thể đi săn. Câu cá là cách duy nhất để họ kiếm thêm protein mỗi ngày. Tiếc là 2 hố đầu đều không có cá. Chip đặt lại mồi vào hố băng, rồi kiểm tra hố tiếp theo. May mắn hôm nay vẫn đứng về phía họ. Một con cá đã mắc câu trong hố này. Con cá tuyết này vẫn còn sống nguyên, chắc vừa mới cắn câu không lâu. Đúng lúc đó, tiếng động cơ vang lên, là con gái thứ hai đưa cháu ngoại quay đến. Cậu nhóc nghe nói có cá liền háo hức, muốn đích thân trải nghiệm cảm giác câu cá. Vừa cầm cần và dây câu ra băng thì suýt nữa rơi tọt xuống hố câu. May là lỗ câu chỉ rộng 15 cm, không thì ăn no tuyết rồi. Nhưng trời lạnh thế này, ướt cái quần là toang. Eddie đành phải vội đưa nhóc con về thay đồ khô. Đúng kiểu giúp không thấy đâu, mà chỉ thấy phá, phiên bản nhí. Còn Chip và Agnes vẫn kiên trì bên hố câu. Không lâu sau, lại có cá cắn câu. Agnes phấn khích kéo nó lên khỏi mặt băng. Người Inuit gọi loại cá này là cá cừu. Mùa này hiếm lắm mới thấy được loại đó. Không ngờ hôm nay lại câu trúng một con. Cứ có cá là y như rằng người nhà lại kéo đến. Lần này là con rể cả Đáp và Carol. Cá tuyết bắt được lúc trước giờ đã cứng như đá. Nhóm câu cá giờ đã lên đến 4 người, nhưng tiếp mấy tiếng sau lại chẳng được gì. Câu hoài mà vẫn chỉ có 2 con, cứng như gạch. Cũng đã đến giờ ăn tối, 2 con cá là đủ cho bữa nay rồi. Cả nhà leo lên xe trượt tuyết trở về nhà. Sáng hôm sau, Eddie cầm tấm bản đồ tìm đến Agnes. Tại Novik, mỗi người dân bản địa khi kết hôn sinh con đều được chính phủ cho chọn một khu đất làm nhà riêng trong khu vực họ sinh sống. Chỉ cần được hiệp hội người bản địa chấp thuận là có thể sở hữu mảnh đất này. Hai người dựa vào bản đồ chọn ra một khu đất ưng ý, nhưng phải đến tận nơi xem xét mới yên tâm. Lúc này, nhiệt độ đã xuống tới âm 35 độ C. Hành trình lần này kéo dài 2 tiếng đồng hồ, gió lạnh tạt vào mặt cứ như dao cứa, dù quấn kín người, da vẫn có thể bị bỏng lạnh. Chưa kể họ phải di chuyển men theo dòng sông, không có lấy một chỗ núp gió. Dù đã bôi thuốc chống bỏng lạnh từ trước, cứ đi được một đoạn lại phải dừng lại, lấy nước bọt xoa mặt giữ ấm, rồi lại tiếp tục lên đường. Sau 2 tiếng băng rừng vượt tuyết, cuối cùng họ đến được ngôi nhà tổ tiên của Agnes. Agnes và 7 người chị em đã lớn lên trong căn nhà gỗ này. Ngôi nhà đầy ắp kỷ niệm. Hai mẹ con quyết định dừng lại uống tách trà nóng, sưởi ấm cơ thể, nghỉ lại một đêm rồi hôm sau tiếp tục hành trình. Hôm sau trời quang mây tạnh, hai mẹ con lại lên đường men theo lòng sông. Không bao lâu sau, họ phát hiện 2 vệt dấu chân trên tuyết. Một là của Tuần Lộc, một là dấu chân sói xám. Dựa vào sải chân, rõ ràng lúc đó con sói đang truy đuổi Tuần Lộc. Bên cạnh bụi cây còn có cả dấu chân thỏ, cho thấy nơi này có nguồn động vật vô cùng phong phú. Xa xa còn có cả một cánh rừng, chứng tỏ nơi này sẽ không bị ngập lụt, và củi lửa thì không bao giờ thiếu. Đây chính là mảnh đất lý tưởng để dựng căn nhà mới. Họ buộc một chiếc khăn tay lên bụi cây bên cạnh, tuyên bố mảnh đất này đã có chủ, chỉ cần được hiệp hội bản địa phê duyệt, Eddie sẽ chính thức trở thành chủ sở hữu hợp pháp nơi này, và quyền sử dụng là vĩnh viễn. Đám xương trắng này, có cái là tàn tích của voi mammoth, cũng có cái là sọ cá voi, hoặc xương của các sinh vật biển khác. Tất cả đều được tìm thấy ở bờ biển, hoặc gần lớp băng vĩnh cửu. Những đoạn bờ sông sụt lở như thế này thường làm lộ ra các kho báu như ngà voi mammoth chẳng hạn. Những mảnh hình quạt kia là vây cá voi. Ở vùng hoang dã Alaska, nguy hiểm luôn rình rập, nhưng cũng có một cách mưu sinh đầy triển vọng. Đó là chế tác thủ công và bán làm đồ nghệ thuật. Miễn là người bản địa,
ai cũng ít nhiều biết làm đồ thủ công truyền thống. Carol và Kutan định dùng vây cá này để khắc lên tường. Cô bé lấy cưa ra, cắt từng tấm vây cá voi, một lần được 2 tấm, mỗi người cầm một tấm bắt đầu làm, nhìn cả đống nguyên liệu trên đất mà xem. Nếu chế tác hết thành phẩm thì bán được khối tiền, nhưng trước khi bán, hai người phải xử lý sơ bộ 2 tấm vây này. Carol dùng máy mài để làm nhẵn các cạnh xung quanh, gọt bỏ các phần gồ ghề và khuyết điểm. Sau đó còn phải kiểm tra kỹ lưỡng từng chi tiết, nếu không có lỗi gì thì mới bắt đầu khắc. Nguyên liệu là từ cá voi thì họ sẽ khắc hình cá voi. Với đồ thủ công, từng chi tiết nhỏ đều quyết định giá trị, khắc càng nhiều, càng tinh xảo thì giá càng cao. Loại nguyên liệu này cũng cực kỳ bền theo thời gian, truyền được vài trăm năm cũng thành cổ vật chính hiệu. Theo lời Carol kể lại, từ khi còn nhỏ, họ đã học nghề từ mẹ Agnes để kiếm sống, để trang trải cuộc sống. Có thể nói trừ ông bố ra, cả nhà ai cũng có máu nghệ thuật. Sau khi điêu khắc xong, họ dùng khăn lau sạch, rồi đặt thành phẩm bên nhau để so sánh. Một cái dài và tinh xảo, cái còn lại mập và ngắn, tổng thể nhìn vẫn rất bắt mắt. Trước đó do đại dịch, Agnes bị mắc kẹt ở thị trấn Nuvik, vừa được dỡ phong tỏa là bà lập tức đến Kivalina. Hai cô con gái đưa ngay tác phẩm vừa hoàn thành cho ông bố Chip xem, phải nói là tinh xảo và rất đẹp. Carol và Kutan có thể tặng làm quà cho bạn bè, hoặc đem bán kiếm tiền để mua những thứ mình yêu thích, hay treo lên tường làm vật trang trí, truyền lại cho thế hệ sau. Agnes nhìn hai đứa con gái và tác phẩm của họ, cảm xúc dâng trào, vì bà không chỉ thấy hai món đồ thủ công, mà còn là cả một truyền thống được gìn giữ qua bao thế hệ trong gia đình. Người bản địa Alaska mạnh mẽ đến mức nào, ba phát súng hạ gục con nai sừng tấm nặng cả ngàn cân. Dù gió lớn, họ vẫn săn được tuần lộc từ khoảng cách hàng trăm mét. Cả hải cẩu dưới nước cũng không thoát được. Mùa đông đánh bắt loài cá trắng di cư là truyền thống bao đời của gia đình Hellstone. Năm nay cũng không ngoại lệ. Mọi năm, mặt sông lúc này đã đóng băng rồi, nhưng năm nay thời tiết bất thường, băng vẫn chưa thấy đâu. Nếu không thả lưới ngay, họ sẽ bỏ lỡ thời điểm cá trắng quay về. Nhưng nếu đang thả mà băng đóng đột ngột, họ có thể mất luôn cả tấm lưới. Rủi ro thì có, nhưng cũng đáng để mạo hiểm. Người ta vẫn nói, rủi ro càng lớn, lợi nhuận càng cao. Agnes giữ lưới từ bờ sông, còn Chip lái thuyền kéo lưới ra giữa dòng. Lưới thường được để đó một thời gian. Sáng hôm sau, Chip và Agnes quay lại sông. Lúc này mặt sông đã bắt đầu đóng băng, động cơ thuyền cũng bị đông cứng, không nổ được. Họ chỉ còn cách trèo tay ra chỗ thả lưới. Chỗ lưới đã có lớp băng bao phủ, may mà chưa dày lắm, vẫn còn kịp cứu. Họ kéo cả băng lẫn lưới lên thuyền, kéo chưa được 2 mét thì con cá đầu tiên đã xuất hiện, rồi đến con thứ hai. Hiện tại là mùa cá trắng đang mang trứng, hàm lượng đạm còn cao gấp nhiều lần thịt bò. Từng con một được kéo lên thuyền. Mặt sông bây giờ không thể thả lưới tiếp, phải đợi đến khi băng đủ dày, an toàn hơn, họ mới có thể tiếp tục đánh bắt. Nhìn những con cá trắng bụng căng trứng, Agnes lập tức cúi xuống cẩn thận kiểm tra đống trứng đó. Với người Inuit bản địa, chuyện này quá bình thường, họ coi đó là món khoái khẩu. Chỉ là Chip thì không tài nào nuốt nổi cảnh tượng đó. Về đến nhà, Agnes liền cùng con gái bắt tay vào sơ chế mẻ cá trắng. Tùy từng loại cá sẽ có cách xử lý khác nhau, nhưng nhìn chung cũng không khác biệt lắm. Riêng món trứng cá sống thì là bí kíp gia truyền, húp một miếng thôi là đầy áp đạm. Còn Chip ở nhà đang dùng bộ đàm hỏi quanh hàng xóm, xem ai còn thùng sắt rảnh để đổi. Ở vùng hẻo lánh thế này, họ vẫn sống nhờ hình thức trao đổi hàng hóa. Thịt tuần lộc, thịt khô, quả dại hay thịt gấu, mứt quả đều có thể mang ra trao đổi lấy vật dụng. Mùa đông đến, cả nhà lại phải bắt đầu cuộc sống du mục. Đổi thùng sắt về là để chế lò sưởi giữ ấm. Vài phút sau bộ đàm đã có hồi đáp, một người hàng xóm đồng ý đổi thùng lấy ít thịt tuần lộc. Chip dẫn ông ta tới kệ thịt dự trữ, cho chọn thoải mái. Một cái thùng đổi lấy cả chân tuần lộc, quá hời rồi còn gì. Nếu mua cái thùng như vậy ngoài tiệm, phải mất tới 50-60 đô. Có nguyên liệu trong tay, Chip lập tức bắt tay vào chế lò. Loại lò này chủ yếu dùng tạm thời, nên không cần cầu kỳ, chỉ cần sưởi ấm và đun nước được là đủ. Gắn thêm cánh cửa và lắp ống khói trên nắp là xong xuôi. Chip mang thành phẩm ra ngoài để thử lửa, không thể nói là xuất sắc, nhưng đủ dùng là được rồi. Anh tiếp tục đun nước trên chiếc lò mới làm, thả vào đó vài chiếc bẫy thú vừa mua. Tuyết đã bắt đầu rơi dày đặc trên bầu trời. Anh và Agnes phải nhanh chóng tích trữ thịt cho mùa đông. Ngoài việc đi nhặt trứng chim, họ còn phải dự trữ cá từ mùa hè. Đó là nguồn thực phẩm thiết yếu. Khu vực này có rất nhiều cá hồi, từ cá hồi vua, cá hồi hồng đến cá hồi bạc, đủ cả. Suốt hơn 20 năm, Chip và Agnes luôn về đây mỗi mùa hè để đánh bắt cá hồi. Giờ là lúc chuyển nghề cho hai cô con gái út. Tấm lưới này được Agnes đan riêng cho con sâu này. Chiều cao của lưới cũng được tính toán dựa trên độ sâu nước. Chuẩn bị xong xuôi, Chip lái thuyền ra giữa dòng để thả lưới. Hai cô con gái út hỗ trợ từ trên bờ, ném chì lưới và phao nổi xuống nước. Xong xuôi hết thảy, ngay khi anh định quay về, một cơn gió lớn ập đến xém làm lật úp chiếc thuyền. Nếu không tận mắt chứng kiến, ai cũng tưởng anh đang trổ tài bốc đầu thuyền, nhưng chỉ cần một sơ suất, hậu quả sẽ không chỉ là cá bỏ trốn. Lưới cá được để lại đó một thời gian. Cả nhà tranh thủ đi hái thêm quả dại, rồi quay lại thu hoạch. Vài tiếng sau, cả nhóm quay lại dòng sông. Họ lên thuyền, đến chỗ đặt lưới. Mẻ lưới khá đầy, nhưng tiếc thay, nhiều con cá hồi đã đẻ trứng. Thịt chúng bắt đầu phân hủy. Loại cá này được gọi là cá xác sống. Thịt của nó đã không thể ăn được nữa.
phần còn lại trong lưới chủ yếu là cá chưa đẻ. Đủ loại cá với đủ kích cỡ. Trong số đó, nổi bật nhất là loài cá bạc quý hiếm mà họ muốn bắt nhất. Chỉ một mẻ lưới thôi, họ đã thu về hàng chục con cá lớn. Chiếc thuyền nhỏ gần như không chịu nổi sức nặng. Họ lập tức chuyển toàn bộ chiến lợi phẩm lên bờ. Agnes và hai cô con gái út bắt tay vào xử lý ngay tại chỗ. Đầu, xương và nội tạng đều bị bỏ đi, chỉ giữ lại phần thịt hai bên sườn. Với gia đình Hellstone, đây mới là thực phẩm thật sự, không phải cá nuôi công nghiệp, cũng không qua chế biến nhà máy, không kháng sinh, không chất tăng trưởng. Đây là quà tặng thuần tự nhiên của hoang dã. Trong những ngày tiếp theo, họ sẽ tiếp tục công việc này lặp đi lặp lại. Những miếng cá khô được phơi nắng sẽ là nguồn thực phẩm dự trữ mùa đông. Mỗi năm vào thời điểm này, gia đình Hellstone đều sống cả mùa hè ở Kavik. Săn bắn, câu cá, thu hoạch, nhưng thời gian được ở lại đây ngày càng ngắn. Họ phải tranh thủ tích trữ càng nhiều thức ăn càng tốt. Vừa mới thu lưới xong hôm nay, họ đã phát hiện một con vật lớn mắc vào lưới. Muốn tiếp tục đánh cá thì phải sửa lưới ngay. Agnes lấy công cụ và bắt đầu vá lưới tại chỗ. Vừa sửa, cô vừa tranh thủ dạy Carol cách vá. Cả mùa hè, họ học đánh cá, săn bắn và phân biệt cây cỏ ăn được. Chỉ khi học được những kỹ năng ấy, chúng mới có thể tự kiếm ăn khi trưởng thành. Sau khi vá lưới xong, công việc đánh bắt lại tiếp tục. Không chỉ vậy, Chip còn chuẩn bị dựng thêm một dàn hun cá mới. Cách duy nhất để bảo quản thịt trong mùa hè chính là hun khói. Nhờ đó, ruồi sẽ không đẻ trứng vào thịt cá, chỉ khi dự trữ đủ thực phẩm, cả gia đình mới yên tâm vượt qua mùa đông. Dàn hun cá đã dựng xong, giờ đến lúc kiểm tra lại lưới. Phao dưới nước liên tục dao động, báo hiệu một mẻ cá đầy ắp. Mùa hè ở Kavik chỉ còn lại vài ngày nữa, và khi mùa hè kết thúc, nhà Hellstone cũng sẽ rời khỏi nơi này. Hôm nay, họ sẽ thu lưới đánh cá và cất giữ đến tận sang năm, khi tấm lưới từ từ được kéo lên. Bên trong, lũ cá lớn cũng lần lượt hiện ra khỏi mặt nước. Những con cá hồi này, sau khi rời biển tiến vào sông, sẽ mọc ra hàm răng sắc nhọn đến kinh hoàng, không chỉ khiến lưới rách tơi tả, mà chỉ cần một cú đớp, tay bạn sẽ đầy máu. Agnes không ngừng nhắc nhở hai cô con gái, hãy cẩn thận với bộ răng của chúng khi thu cá. Khi phao dần trôi vào bờ, cũng là lúc mùa đánh cá mùa hè khép lại. Carol bên cạnh đang kiểm tra mớ cá vừa kéo lên. Số cá hồi này sẽ được hun khói để ăn vào mùa đông, kết hợp cùng thịt nai và các loại quả dại. Chính sự đa dạng của món ăn là gia vị cho cuộc sống nơi đây. Phần cá đã xử lý xong sẽ được chia vào nhiều thùng khác nhau. Có thùng ngâm nước sạch, có thùng ngâm nước muối. Ngâm đủ thời gian là có thể đem đi hun khói. Và sau hôm nay, họ phải đợi đến hè sang năm họ mới quay lại đây đánh cá. Một chuyến đến Kiwa Lake tốn của họ cả $1000, nhưng những gì thu về được vượt xa giá trị đồng tiền. Không chỉ là cả núi thực phẩm cho mùa đông, mà còn là những kỹ năng sinh tồn quý báu cho các cô con gái. Trước khi rời đi, Chip và Agnes muốn dựng thêm một kho chứa đồ tại đây. Nhờ vậy, những vật dụng như lò sưởi và lưới đánh cá có chỗ cất giữ an toàn. Chọn được vị trí thích hợp, Chip lập tức lái thuyền lên đầu nguồn. Ở đó có những cây gỗ vừa vặn để xây kho, chặt vài cây vừa tầm, rồi chất lên thuyền kéo về. Muốn kho bền chắc, phải đào móng xuyên qua lớp bùn, đến tận tầng đất đóng băng bên dưới. Độ sâu gần 1 mét, lần lượt dựng các cọc gỗ lên, rồi nối bằng các thanh ngang tạo thành khung. Khu vực này mỗi năm đều có lũ lớn, nên kho phải cao hơn mặt đất, ít nhất bằng một người lớn. Dây thừng buộc chặt khắp nơi, giúp tăng độ chắc chắn cho toàn bộ khung sườn. Chip đã thử đứng lên kiểm tra, rất chắc chắn. Suốt mùa hè, anh nhặt được 11 tấm ván nhựa trôi nổi trên biển. Giờ là lúc tận dụng hết cho căn kho này. 4 mặt và sàn được lót kín ván gỗ, kho chứa bắt đầu thành hình rõ rệt. Sau một đêm nghỉ ngơi, hôm nay là ngày họ lên đường trở về. Chip tiếp tục hoàn thiện bậc thang cho kho. Agnes cùng các con gái thu dọn trại. Với những người sống dựa vào mảnh đất này, họ dành cả mùa hè chuẩn bị cho mùa đông, và mùa đông cũng là bước đệm cho mùa xuân sắp tới. Cứ thế, năm này qua năm khác lặp lại không ngừng. Đó chính là lối sống truyền đời của họ. Tất cả đồ đạc sau khi thu dọn được cất vào kho, rồi buộc lại thật chắc. Họ đã sẵn sàng cho mùa hè năm sau, cho một hành trình mới tại Kiwa Lake. Các bạn thấy cuộc sống này thế nào? Bình luận cho mình biết với nhé. Riêng mình thì cực kỳ thích cuộc sống như thế này. Đối với người bản địa Alaska, muốn ăn thịt không cần mua, muốn ăn gì có nấy. Ngay cả loài bò rừng bị hạn chế săn bắn, họ vẫn có suất đi săn riêng. Thỏ rừng hay cá trắng hồ cũng nhiều vô kể. Săn bao nhiêu cũng không hết, chưa kể loài ngỗng Canada béo ngậy và cả những quả trứng vương vãi khắp nơi như quả trời ban. Thịt hải cẩu, đất đỏ với người ngoài, với họ chỉ là bữa ăn thường ngày. Lúc này, Chip và Agnes đang mổ một con tuần lộc. Hai đứa nhỏ tan học, lái chiếc xe trượt 4 bánh về nhà. Tiện thể mang theo luôn cả thư từ vừa nhận được. Tiếp tục dựng thẳng các khúc gỗ đã gom được vào nền móng. Nền nhà chỉ cần cao khoảng 60 cm là đủ, phần dư thừa sẽ được cắt bỏ để đặt xà ngang lên. Thế là phần nền móng đã hoàn thành xong. Sáng hôm sau, Chip bắt đầu chuẩn bị vật liệu dựng nhà gỗ. Anh dự định làm một chiếc xe trượt tuyết cỡ lớn. Căn nhà gỗ sẽ được cố định trên đó, đợi khi tuyết rơi dày, chỉ cần dùng xe trượt tuyết kéo cả căn nhà đến vị trí nền móng đã chuẩn bị. Gọi là xe trượt tuyết thì chưa đủ, phải nói đây là nền móng di động của cả căn nhà thì đúng hơn. Chip gọi Agnes và cô con gái lớn Dean đến giúp. Cả nhà cùng lật mặt dưới lên để lót các tấm nhựa trượt. Như vậy sẽ giảm bớt ma sát với mặt đất. Mọi năm tầm này,
đã có thể chạy xe trượt tuyết vi vu rồi. Năm nay, chiếc xe vẫn nằm im trên bãi cỏ. Sông thì chưa đóng băng, trời thì mãi không có tuyết rơi. Agnes quyết định dắt con gái ra sông đánh cá. Họ giăng lưới cố định một đầu kia dùng thuyền kéo ra giữa dòng. Chỉ vài phút sau, cá trắng đã dính lưới. Chiếc lưới sẽ được để yên qua đêm. Sáng hôm sau, hai mẹ con quay lại kiểm tra. Từ trên mặt nước đã thấy cá vùng vẫy bên trong. Làn nước gợn sóng báo hiệu một mẻ lưới bội thu. Nhanh chóng kéo lưới lên. Quá đã, một chỗ mà bắt được đến 4, 5 con. Tối nay chắc chắn sẽ có người phải tăng ca rồi. Ngoài cá trắng bụng đầy trứng, còn vớt được thêm ít cá hồi đỏ. Từng con cá lần lượt được gỡ khỏi lưới. Dù thời tiết lạnh buốt, nhưng niềm vui từ chiến lợi phẩm lại khiến lòng người ấm lên hơn bao giờ hết. Họ mang cả chậu cá đầy ắp trở về nhà. Kế hoạch dựng trại cũng đã xong, căn nhà gỗ còn dang dở, đợi mặt đất đóng băng mới có thể kéo nó đến chỗ thích hợp. Và giờ là đến phần hồi hộp nhất, đại tiệc ẩm thực. Con gái Kutan đã cầm sẵn đĩa đợi khai tiệc. Cá vực trắng tươi chỉ cần cho vào lò nướng và nướng sơ qua là đủ. Ngon hay không không quan trọng, chủ yếu là giữ được vị nguyên bản. Ăn kèm thịt tuần lộc vùng Sondan và bánh mì, chắc chắn bổ hơn thịt bò cả chục lần. Cả gia đình Hellstone quây quần bên bàn ăn, tận hưởng cuộc sống tự cung tự cấp này. Cá hồi trắng đầy bụng trứng, khiến các con chip tranh nhau ăn. Khi mùa đông khắc nghiệt kéo đến, muốn ăn cá hồi trắng tươi phải đợi đến sang năm. Sáng sớm, Chip và Agnes đã cùng nhau dọn tuyết, phủ kín căn biệt thự sang chảnh giữa hoang dã. Họ dự định hôm nay sẽ kéo căn nhà về chỗ đất mới đã chọn sẵn, nhưng trước đó phải tháo phần mái ra nếu không muốn nhà bị bung giữa đường. Nếu không có sợi xích giữ chặt, chắc con chó bên cạnh đã xung phong góp một tay cho đại sự rồi. Cả nhà mỗi người một góc, phối hợp tháo rời phần mái gọn gàng, sau đó tách ra 3 phần để tiện vận chuyển đường dài. Trước khi ra đến dòng sông đóng băng, họ sẽ dùng 2 xe trượt tuyết kéo đi. Kéo mấy thứ này thì nhẹ như không, đến khi vào sông băng, chỉ còn lại một mình Chip tiếp tục kéo. Vì sông đóng băng giờ chẳng khác gì cao tốc, dùng một xe nhỏ điều hướng linh hoạt hơn. Cả hai phối hợp ăn ý, trước sau dìu nhau kéo cả căn nhà đi qua dòng sông. Mọi chuyện diễn ra trơn tru hơn dự tính, nhưng khi bạn nghĩ mọi thứ đều ổn thì bất ngờ lại ập đến. Chiếc xe trượt tuyết của Agnes bất ngờ gặp sự cố làm mát. Bị giò nước làm mát mà Chip vẫn cứ cắm đầu lao về phía trước, chỉ để lại Agnes đứng ngơ ngác trên băng. Cô nàng sốt ruột mãi cho đến khi anh chạy được vài cây số, cuối cùng cũng quay lại. Ở chốn hoang vu thế này thì khỏi nói đến chuyện sửa xe. Chiếc xe trượt tuyết hỏng đành để lại đó tạm thời, đợi vận chuyển xong căn nhà gỗ, sẽ quay lại kéo nó về sau. Đến được nơi thì trời đã về chiều, còn phải kéo phần mái nhà tới thì mới có thể lắp ráp hoàn chỉnh. Trên đường quay về, họ tiện thể kéo luôn chiếc xe hỏng theo. 60 cây số cả đi lẫn về là mất nguyên một ngày. Sáng hôm sau, hai người chở phần mái nhà từ Norwich xuất phát, mất cả buổi sáng mới đến được nơi. Việc đầu tiên là lắp lại căn nhà như cũ. Họ dự định trước khi trời tối sẽ biến căn nhà thành nơi có thể ở luôn. Phần khó nhất chính là đưa mái nhà trở lại đúng vị trí ban đầu. Họ tận dụng nguyên lý đòn bẩy để đưa mái lên khung nhà, rồi từ từ trượt vào đúng vị trí như cũ. Nhân tiện còn dùng bạt che kín xung quanh. Một căn nhà nhỏ vừa chắn gió, vừa chống mưa chính thức ra đời. Cuối cùng, họ kéo nó đến đúng nền nhà đã chuẩn bị từ mùa thu. Khi ấy, nền cao đến 60 phân so với mặt đất, nhưng giờ đã bị tuyết phủ kín hoàn toàn. Lợi thế là tuyết tạo thành một con dốc tự nhiên. Họ cố định dây kéo vào bụi cây bên cạnh để làm điểm neo, rồi dùng dòng dọc kéo từng chút một. Mỗi lần siết dây, căn nhà lại tiến lên một đoạn. Cứ thế kéo cho đến khi vào đúng vị trí, che kín tấm bạt cuối cùng, ngôi nhà dài hạn đã hoàn thiện. Nhưng vì chưa có sưởi, nên đêm nay họ vẫn chưa thể ở lại. Sáng hôm sau, Agnes đưa hai cô con gái lên đường đến khu trại mới. Chuyến đi này, ngoài nhu yếu phẩm thiết yếu để sinh tồn, họ còn định đi câu cá trên băng. Agnes từng đi câu cá cùng cha mẹ từ khi còn bé, còn Chip thì mang theo bẫy thú, hy vọng sẽ bắt được vài con có giá trị da lông. Cả gia đình 4 người cưỡi xe trượt tuyết tiến vào rừng sâu. Tới nơi thì trời cũng đã sẩm tối. Trên đường đi đến đây, Chip nhìn thấy xác một con nai sừng tấm bên bờ sông. Những chỗ như vậy thường thu hút nhiều loài ăn xác đến kiếm ăn. Tạm thời, Agnes và các con sẽ phụ trách dọn dẹp trại, còn anh một mình lái xe đến chỗ xác này. Không rõ nó bị sói tấn công hay rơi xuống nước chết đuối, chỉ biết cuối cùng nó chết ở đây, một nửa thân thể bị đóng băng dưới sông. Chip bày 2 bộ bẫy thú quanh khu vực, mong có thể kiếm được ít da thú quý. Hôm sau, anh khoan vài lỗ trên mặt băng, cả nhà ngồi câu cá giữa trời lạnh buốt, mò mẫm suốt mấy tiếng đồng hồ, nhưng không thu được gì. Gió lạnh lại mỗi lúc một mạnh hơn. Tranh thủ trời chưa tối hẳn, Chip cưỡi xe trượt tuyết quay lại kiểm tra bẫy thú, phát hiện một chiếc đã bị sập, nhưng chẳng thấy con mồi nào. Tối nay có thể sẽ có gió cấp 9 đến 10. Lượng tuyết rơi có thể dày thêm đến 30 đến 50 cm. Xác con nai sừng tấm sẽ bị chôn vùi, cái bẫy cũng coi như vô dụng. Agnes và hai cô con gái cũng chẳng thu hoạch được gì. Xem ra chuyến đi câu cá trên băng chẳng được gì rồi. Mỗi năm vào thời điểm này, Chip và Agnes đều đến khu săn mùa đông. Nhưng năm nay đặc biệt hơn, vì Chip cuối cùng cũng được dùng súng cổ. Anh mang ra khẩu Hawken 5mm của lỗ sĩ, rồi đổ thuốc súng đen vào nòng, dùng lực nén thật chặt để kích hoạt thuốc súng. Hôm nay, anh định dùng cổ vật này để săn hươu xạ. Nhiệm vụ lần này
Khó không kém gì Roland né đạn bắn trâu. Mấy năm trước, Chip từng làm chứng cho bạn trong một vụ án phi bạo lực. Không ngờ lại bị kết tội nghiêm trọng và bị phạt tù. Từ đó anh bị cấm dùng vũ khí hiện đại. Theo thời gian trôi qua, hiện tại anh chỉ được phép sử dụng súng được chế tạo trước năm 1898. Nhưng mấy phát đầu bóp cò đều không nổ. Có vẻ khẩu súng cổ vật này không ổn rồi. May mà anh còn chuẩn bị thêm một khẩu dự phòng. Lần này thì bóp cò đã kích nổ thành công. Chỉ có điều khẩu này lại không có rãnh ngắm, nên muốn bắn chúng thì phải thật gần, mới có hy vọng hạ gục con mồi. Sau đó hai người lại lên đường trên xe trượt tuyết. Gia đình Hellstone cũng chuẩn bị bắt đầu một lối sống mới. Vài ngày trước họ mang hưu xạ săn được, trở lại Novik, sau đó cả hai lại quay lại Kevik. Từ khi Chip được phép dùng súng cổ săn bắn, anh đã trở thành người chịu trách nhiệm chính kiếm thịt cho cả nhà. Cơ cấu kích nổ của khẩu súng cổ này khá là tệ, dù mấy hôm trước Chip đã hạ được một con hưu xạ nhờ nó. Nhưng thực sự mà nói, anh vẫn chưa hiểu rõ về loại vũ khí này. Chip đặt một khúc gỗ cách đó vài chục mét để thử sức mạnh và độ chính xác của khẩu súng. Lần này bóp cò xong thì bắn trúng mục tiêu luôn. Tuy tốc độ đầu đạn rất chậm, không thể so với vũ khí hiện đại, nhưng với Chip lúc này mà nói, có súng là quý lắm rồi. Hơn nữa, khẩu súng này có một ưu điểm lớn là không cần lên đạn lại, có thể bắn liên tiếp 2 phát. Sau khi kiểm tra tầm bắn và tốc độ cũng như độ chính xác, anh bắt đầu đi tìm con mồi. Chạy được một đoạn thì thấy đầy dấu chân gà gô trên tuyết. Một bầy lớn bay vụt qua ngay trước mặt anh. Chip lặng lẽ bám theo phía sau, giơ súng lên bắt đầu nhắm bắn. Phát đầu tiên bóp cò mà không có tiếng nổ. Phát thứ hai cũng chẳng khá hơn. Anh bèn lấy cờ lê ra điều chỉnh lại bùng nổ. Nếu lần này vẫn không được thì chỉ còn cách bỏ cuộc. Rõ ràng hôm nay ông trời không muốn anh có thịt ăn. Bóp cò tới 4, 5 lần vẫn không nổ phát nào. Đành thu súng quay về chạy. Về đến nơi, anh lập tức dọn sạch buồng nổ còn sót tàn thuốc, rồi đổ thêm thuốc súng mới vào. Một khả năng khác là thuốc súng bị nén quá chặt nên không bén lửa. Lần này dùng loại bột tơi hơn, hy vọng sẽ kích nổ được lượng cũ bên trong. Mọi thứ đã sẵn sàng, sáng mai sẽ đi thử lại lần nữa. Sáng hôm sau, Chip lại lái xe trượt tuyết đi săn. Cách anh khoảng 200 mét có một bầy gà gô. Một đàn gà gô bay vút qua trước mặt. Để tránh động cơ dọa chúng bay mất, anh buộc phải tiếp cận bằng cách đi bộ. Khi thấy khoảng cách đã đủ gần, anh giương súng lên, chuẩn bị khai hỏa. Tiếng nổ vang lên khiến cả đàn hoảng loạn bay tán loạn. Nhưng dưới đất, một con vẫn đang giãy giụa. Chip bước tới kiểm tra chiến lợi phẩm, không ngờ cú bắn vừa rồi hạ gục được hẳn 2 con. Quả thật, khi số lượng đủ đông, thì kỹ thuật bắn súng cũng chẳng còn quá quan trọng. Tất nhiên, điều này không áp dụng cho chị đại nhà này. Ở trại, Agnes đang nhóm lửa nấu ăn, còn Chip lái xe trượt tuyết về, mang theo 2 con gà gô. Lúc này, chúng vẫn chưa bị đông cứng. Anh tranh thủ đưa cho Agnes để kịp chế biến ngay. Phần thịt sẽ thành bữa tối ngon lành, còn phần vụn sẽ được giữ lại làm mồi bẫy thú rừng. Gà gô tươi ăn kèm cơm nóng, xét về cả dinh dưỡng, lẫn độ ngon miệng và hạnh phúc, nó ăn đứt mấy chục lần thịt bò. Nếu có cơ hội, Chip sẽ mang thêm nhiều về dự trữ và cho các con gái ở Novik cùng thưởng thức. Mấy năm nay, đàn gà gô quanh Novik đã thưa thớt hơn hẳn, trong khi ở Kevik, số lượng lại tăng lên rõ rệt. Không chừng bọn chúng đã di cư sang đây, ngồi bên bếp lửa, nhâm nhi chiến lợi phẩm. Chip cảm thấy tự hào khi vẫn có thể cung cấp thịt rừng cho gia đình, và hơn hết, cảm giác được trở lại làm một thợ săn khiến anh vô cùng thỏa mãn. Khi trời bắt đầu tối, cả nhà bắt đầu thu dọn khu trại. Tuyết tan nhanh và mùa nước lũ đang tới gần. Nếu không chuyển kịp, toàn bộ khu này sẽ bị ngập trong nước. Agnes cùng các con lo thu dọn đồ đạc. Trong khi mọi người thu dọn đồ đạc, Chip tranh thủ đi gom thêm củi, bởi khi nước lũ tràn về, tất cả cây khô quanh đây sẽ bị cuốn sạch. Anh đến một bờ biển gần đó, nơi có rất nhiều khúc gỗ bị sóng đánh giạt vào. Gỗ khá khô, có thể dùng ngay làm củi đốt. Anh lập tức lấy cưa máy ra và bắt đầu cắt. Chỉ cần tiêu hao vài trăm calo, anh đã gom đầy cả một xe trượt tuyết. Không dừng nghỉ, lập tức trở về trại. Chỉ cần chậm trễ 1 phút thôi, di chuyển trên mặt sông sẽ cực kỳ nguy hiểm. Sau nửa ngày vất vả, cuối cùng cả gia đình cũng chuyển trại lên vùng cao. Không chỉ an toàn trước lũ lụt, họ còn có tầm nhìn quan sát con mồi xung quanh. Một đàn tuần lộc đang thong thả gặm cỏ sát bên khu trại mới. Với 2 con tuần lộc đã hạ trước đó, họ tạm thời không thiếu thịt. Thế nên Chip và Agnes chỉ lặng lẽ ngồi quan sát đàn tuần lộc đến rồi đi. Nhiệt độ cứ thế tăng lên từng ngày. Họ phải đem thịt tuần lộc ra để phân nhỏ, xử lý từng phần. Khi được sấy khô đúng cách, thịt có thể bảo quản được rất lâu. Vừa làm lương khô đi đường, vừa có thể ăn kèm rau rừng và quả mọng, hàm lượng dinh dưỡng còn vượt xa cả thịt bò. Khi lớp băng trên sông tan chảy, họ có thể giăng lưới bắt cá hồi trắng. Mỗi độ xuân về, khi bầu trời còn chưa thấy bóng chim, Chip sẽ dẫn cả nhà ra đầm lầy thu nhặt trứng chim. Cả nhà phấn khởi leo lên xuồng nhỏ. Chỉ có cô út Carol là lúng túng leo lên như lăn vậy. Ai nhận con dâu nhà mình đi, ra đỡ cái nào. May mà không ngã lộn cổ xuống nước. Họ chèo thuyền đến nơi đã định, và việc đầu tiên khi lên bờ là bỏ một ít cỏ khô vào thùng đựng trứng. Ai cũng xách cho mình một cái xô, bắt đầu đi tìm tổ chim. Nhưng hôm nay thời tiết lại không ủng hộ, thủy triều dâng cao chặn hết mọi lối đi. Họ đành quay về theo dòng kênh cũ. Mảnh đất cao nguyên Alaska này ẩn giấu vô số báu vật cổ đại, có thể là ngà hải tượng hoặc thậm chí là ngà voi ma mút. Bất ngờ, tin nhặt được một mũi tên cổ dùng để săn cá tầm.
Cuối mũi tên có một lỗ nhỏ, nhưng hiện tại đã bị bùn đất bít kín. Ngày xưa, người cổ xưa sẽ buộc dây vào đó để phóng xuống bắt cá tầm. Chiếc ngạnh trên đầu mũi tên sẽ móc chắc vào con mồi. Và mũi tên này đã bị chôn vùi dưới lòng đất từ rất lâu. Bị chôn vùi quá lâu nên mũi tên hơi bị ăn mòn. Sau khi về nhà, họ sẽ phủ lên bề mặt một lớp keo trong suốt. Cách này giúp bảo quản mũi tên lâu dài như món đồ cổ quý, rất đáng để sưu tầm và giữ lại. Lên lại thuyền, cả nhà tiếp tục tiến về một khu vực khác. Vừa đến nơi đã thấy hàng loạt hải âu đậu ven bờ. Chỉ cần nhìn là biết nơi này chắc chắn có rất nhiều tổ chim và trứng. Chip là người đầu tiên phát hiện một tổ có đến 4 quả. Nhìn kích thước là biết ngay trứng ngỗng. Các cô con gái cũng lần lượt tìm thấy tổ trứng. Cậu con trai út Kutan vừa thò tay lấy trứng hải âu, đã vắt chân bỏ chạy như tên bắn, bởi vì ngay trên đầu cậu có 2 con hải âu đang lao xuống tấn công. Trứng thu được sẽ được thả vào nước, nếu chìm xuống là trứng mới. 2 quả họ vừa nhặt đều còn rất mới. Ngay lúc đó, Chip lại tìm được thêm một tổ trứng ngỗng lớn. Đối với gia đình này, hoạt động này chẳng khác nào lễ phục sinh đi tìm trứng, luôn tràn ngập những bất ngờ thú vị. Mỗi khi mùa đông tan băng, nước lũ từ thượng nguồn lại cuốn trôi đủ thứ về đầm lầy. Vào ngày may mắn, họ thậm chí có thể nhặt được hóa thạch. Tuy nhiên, cũng tồn tại vài rủi ro nho nhỏ. Kutan vì ham đường tắt mà suýt bị kẹt trong bùn. Loại bùn này thì cực kỳ hôi thối, ngã xuống thì đảm bảo bốc mùi cả 3 ngày liền. Nhưng cuộc săn trứng vẫn chưa kết thúc. Những quả trứng ngỗng lớn như vậy một tổ thường nở ra 6, 7 con, mà tổ này chỉ có 3 quả, nghĩa là vài ngày nữa ngỗng mẹ sẽ quay lại đẻ thêm. Tổ chỉ có 3 quả là dấu hiệu chắc chắn sẽ còn thêm đợt nữa. Một tổ như thế này chỉ 3 quả, mấy quả nhỏ hơn là trứng hải âu. So với năm ngoái, thu hoạch năm nay ít hơn hẳn. Năm ngoái cả nhà nhặt được hơn 200 quả chỉ trong một ngày. Có lẽ năm nay họ đến hơi sớm. Khi mặt trời bắt đầu lặn, Chip bắt đầu nấu chỗ trứng vừa thu được. Anh bọc trứng bằng cỏ ướt rồi nướng cạnh lửa trại. Không biết gọi là trứng luộc hay trứng nướng nữa. Bề ngoài trông như nướng, nhưng bên trong thì lại chín như luộc. Bóc vỏ ra mới thấy là trứng chín mềm hoàn hảo. Cắn một miếng thôi là ngập tràn hương vị, thơm ngon tuyệt hảo, hàm lượng đạm cao gấp nhiều lần thịt bò. Ai thích vị đặc biệt, có thể rắc thêm tí ớt bột. Sau bữa trứng ngon lành, họ chuẩn bị quay về. Sáng sớm hôm sau, Chip và con trai cả Đắc phát hiện đàn tuần lộc. Họ lập tức lái thuyền đuổi theo, nhưng hôm nay họ không vội ra tay. Họ chờ đến khi đàn tuần lộc xuống nước bơi qua sông. Lúc đó, Đắc dùng súng tấn công. Cách săn này gần như không thể trượt. Chip cũng dùng cây súng cổ của mình, bắt gọn thêm một con nữa. Bắt nhiều quá thì thừa, ít quá thì thiếu. 2 con là đủ cho cả nhà ăn được kha khá ngày. Họ buộc tuần lộc hai bên thuyền, tìm một nơi sạch sẽ, bắt đầu mổ bụng lấy nội tạng. So với săn trên cạn thì săn dưới sông nhanh hơn, nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Quan trọng hơn, không lo bắn nhầm những con khác trong đàn. Nhưng cơ hội săn kiểu này hiếm lắm, không phải lúc nào cũng có. Xong việc, họ chất thịt lên thuyền quay về trại, mang theo chiến lợi phẩm vừa thu được. Về đến nơi thì Agnes và mấy cô con gái đã đứng chờ sẵn bên bờ sông. Nghe tin bắt được 2 con tuần lộc, cả nhà mừng rỡ, nước miếng như muốn trào ra. Thuyền vừa cập bờ liền tất bật chuẩn bị bữa tối. Nhà Hellstone mỗi lần săn được tuần lộc, thứ đầu tiên họ thưởng thức là gan và lưỡi. Chỉ cần đun sôi cùng hành tây là thơm nước mũi, vớt ra, thái lát mỏng là có thể thưởng thức ngay. Độ tươi ngon vượt xa bất kỳ loại thịt bò nào. Khi mặt trời khuất bóng, họ ăn món ăn do chính tay mình săn bắt. Cuộc sống giản dị vô cùng, giản dị đến mức chỉ xoay quanh 3 bữa cơm. Dù vất vả, thậm chí có phần nguy hiểm, nhưng họ thấy xứng đáng.